cháu bé học nhiều quá cũng luôn ưu phiền, và nhiều người lớn hết yêu thương nhau cũng xin ưu phiền. Tiền không có ngồi đây hát chẳng hay ho gì, tin nhiều đó không ta hát cũng đâu vui gì. Cứ ngước mắt tìm hạnh phúc nơi tận chân trời, để rồi từ đó hết yêu thương nhau, hết yêu thương đời. Hãy giữ lấy niềm hạnh phúc trong mỗi con người, là từng ngày sống với bao yêu thương, với bao tiếng cười. Cất tiếng hát hòa cùng với trái tim yêu đời, để nụ cười mãi sống tươi trên môi đó. Rất cảm ơn Chí Tài đã hỗ trợ cho ca khúc Jambalaya của Thanh Bạch ngày hôm nay. Không biết là anh có thể chia sẻ một chút về cảm xúc của anh khi đang có mặt tại chương trình Gương Mặt Thân Quen được không? Đây là lần đầu tiên được đứng trên sân khấu của chương trình Gương Mặt Thân Quen. Đây là lần đầu tiên được đứng trên sân khấu của chương trình Gương Mặt Thân Quen, thì Chí Tài thấy hôm nay là một chương trình rất là vui. Chương trình này rất là vui. Ban giám khảo thì luôn luôn có những nhận xét rất là chính xác, nhưng không kém phần hài hước, và đó cũng là điều đặc biệt của chương trình này. Thanh Bạch thấy được rằng là tất cả những thí sinh ngày hôm nay tài năng thì nó bình thường rồi, nhưng mà riêng Thanh Bạch thì Chí Tài còn có rất nhiều tài năng khác. Không biết tất cả quý vị khán giả đang có mặt tại chương trình ngày hôm nay có muốn Chí Tài gửi một chút xíu những tài năng bên lề được không ạ? Mời anh Chí Tài. Được thôi. Wow, quá là xuất sắc đúng không quý vị? Một tràng thật lớn dành cho Chí Tài ạ. Xin cảm ơn. Kính thưa quý vị, nhắc tới Chí Tài, chúng ta sẽ nhắc tới một người nghệ sĩ luôn cống hiến hết mình cho nghệ thuật với những vai diễn đã để lại dấu ấn. Ví dụ như Ru Lại Câu Hò, Việt Nam Idol, rồi Má Thích Gì, Dạo Cổ Hoài Lan, Bầy Dịch Cái và Mộng Ca Sĩ cùng nhiều những cái vở kịch khác. Nhưng ngoài cái diễn xuất hóm hỉnh của anh thì anh còn có một giọng ca rất là truyền cảm và lãng tử. Nhắc tới Chí Tài, chúng ta sẽ nhắc tới một ca khúc đã làm nên tên tuổi của anh, một ca khúc do ca sĩ Ti Phong và nhạc sĩ Đào Quang Nhật sáng tác. Ngay tại Gương Mặt Thân Quen, chúng ta hãy cùng thưởng thức ca khúc Nhỏ Ơi.
bạn đi xa không thèm nhìn ta nữa, giọt sầu rơi một mình, chỉ còn ta một mình bạn ơi.